Ngày của mẹ. Ngày của mẹ. Mẹ không chỉ là một người mẹ vợ, mà còn là một người mẹ mà con yêu quý nhất trong tim. Mẹ không chỉ là một người mẹ vợ, mà còn là một người mẹ mà con yêu quý nhất trong tim. Con không bao giờ có thể đền đáp được hết những gì má đã làm cho chúng con và các cháu. Con cảm ơn má rất nhiều. Con không bao giờ có thể đền đáp được hết những gì má đã làm cho chúng con và các cháu. Con cảm ơn má rất nhiều. Má đã luôn đối xử với con như một đứa con trai ruột, và con yêu má như yêu chính má ruột của con. Má đã luôn đối xử với con như một đứa con trai ruột, và con yêu má như yêu chính má ruột của con. Mọi gia đình, mọi trái tim, mọi cảm xúc, mọi thời khắc hạnh phúc sẽ chẳng thể nào hoàn hảo nếu thiếu mẹ. Chỉ có mẹ mới có thể làm cho thế giới của con trở nên hoàn thiện. Chúc mẹ ngày của mẹ vui vẻ. Mọi gia đình, mọi trái tim, mọi cảm xúc, mọi thời khắc hạnh phúc sẽ chẳng thể nào hoàn hảo nếu thiếu mẹ. Chỉ có mẹ mới có thể làm cho thế giới của con trở nên hoàn thiện. Chúc mẹ ngày của mẹ vui vẻ. Con cảm thấy thật may mắn và tự hào khi có một người mẹ như mẹ. Con yêu mẹ. Con cảm thấy thật may mắn và tự hào khi có một người mẹ như mẹ. Con yêu mẹ. Chúc mẹ một ngày giống như mẹ vậy, vô cùng đặc biệt. Chúc mẹ một ngày giống như mẹ vậy, vô cùng đặc biệt. Dù có nhìn từ góc độ nào, khi con nhìn mẹ, mẹ luôn là một thiên thần. Con thật vô cùng may mắn có được mẹ trong đời. Con yêu mẹ. Dù có nhìn từ góc độ nào, khi con nhìn mẹ, mẹ luôn là một thiên thần. Con thật vô cùng may mắn có được mẹ trong đời. Con yêu mẹ. Mẹ thân yêu, mẹ luôn bên con khi con cần mẹ nhất. Mẹ luôn chỉ bảo và dẫn lối cho con. Chúc mừng mẹ nhân ngày của mẹ. Mẹ thân yêu, mẹ luôn bên con khi con cần mẹ nhất. Mẹ luôn chỉ bảo và dẫn lối cho con. Chúc mừng mẹ nhân ngày của mẹ. Chúc mẹ một ngày thật tuyệt vời và hoàn hảo như chính mẹ vậy. Mừng ngày của mẹ. Chúc mẹ một ngày thật tuyệt vời và hoàn hảo như chính mẹ vậy. Mừng ngày của mẹ. Với tôi, mẹ tôi là một phép màu có thật trong đời. Với tôi, mẹ tôi là một phép màu có thật trong đời. Khi bạn nhìn vào đôi mắt của mẹ, bạn sẽ biết rằng đó là thứ tình yêu trong sáng thuần khiết nhất mà bạn có thể tìm thấy trên thế gian này. Khi bạn nhìn vào đôi mắt của mẹ, bạn sẽ biết rằng đó là thứ tình yêu trong sáng thuần khiết nhất mà bạn có thể tìm thấy trên thế gian này. Mẹ là người có thể thay thế vai trò của tất cả những người khác, nhưng không ai có thể thay thế được vai trò của mẹ. Mẹ là người có thể thay thế vai trò của tất cả những người khác, nhưng không ai có thể thay thế được vai trò của mẹ. Cảm ơn các bạn đã xem video. Hẹn gặp lại các bạn trong các video kế tiếp. Thank you for watching. See you all next time. Cảm ơn các bạn đã xem video. Hẹn gặp lại các bạn trong các video kế tiếp. Thank you for watching. See you all next time.